Nào khi tê wow lên nâng lên thở ra từ từ xuống. Nào khi tê wow one more một lần nữa thở ra từ từ xuống. Lần cuối last one. Nào khi tê wow nâng lên chừng quên hold is there. One, two, three, four, five, six. Thở ra từ từ lên xuống. Hop bằng hai tay thẳng. One, two, three, four, five, six. Từ từ nên thẳng. Để nó hít thở cho mầm xuống. Em bé hít tổ bình thường. Thở là relax mầm xuống. One, two, three, four, five, six. Đầu lên hai tay lên. Then nào hít tay vào hai tay thẳng lưng thẳng mầm xuống. Thở ra tay chạy sáu tay tay bên chạy ninh lên. One, two, three, four, five, six. Then now hít tay vào thở ra đổi bên slowly tay tay bên phải. One, two, three, four, five, six. Hai tay lên đến nào hít thở ra tay chạy xuống tay phải lên cao mắt lên ninh lên. One, two, three, four, five, six. Then nào hít tay vào thở ra đổi bên slowly từ từ tay phải xuống nực lên mắt lên. Lift your chest up. One, two, three, four, five, six. Hai tay lên đến nào hít thở ra hai tay sau lưng hai tay đằng trái nâng lên mắt lên. Đến nào hít thở ra cúi xoàng đầu xuống tay lên cao hít tổ bình thường. One, two, three, four, five, six. Then now hít tay vào thở ra hai tay xuống từ từ mầm lên quay ngược. Then now hít one tay thẳng chân thẳng từ từ quay xuống. Two, three, four, five, six. Chân phải lên cao. Để nó hít tay vào chân thẳng thở ra chân phải lên trước chân trái gối xuống đầu lên hai tay lên cao. Để nó hít tay vào thở ra slowly tay phải sau tay trái lên mắt lên nâng lên. One, two, three, four, five, six. Then now hít tay vào thở ra tay chạy xuống tay phải lên mắt lên nâng lên. Cô lên cô slowly từ từ cắm đuốc hai tay chắp tay. One, two, three, four, five, six. Then now hít tay vào một lần nữa thở ra hai tay sau đến từ từ chân trái cặp hai tay nắm gối trên slowly từ từ mầm xoang tay thẳng nâng lên mắt lên. More wide open your shoulder here. Cô lên ha slowly từ hai tay. One, two, từ mầm xuống push your hip down. Three, four, five,
six thì hai thì xuống nín tháng then now hít thò cho chân sáu qua những plank pose nín thẳng chân thẳng lưng tháng nín thẳng thì chợt choang có hai thầy cấp cầm làm đố cặp chân cặp tay nục xuông cầm xuông cô lên chơi nào hít thì vào trang gồm mang mầm xuống đầu lên xoay quay nục lên họ ra quên gọt đầu xuống mầm lên hít tổ bên thẳng cô lên tia one two three lưng thẳng four five six đôi chân để nào hít thì vào chân chạy lên cao thò ra chân chạy lên trước slowly từ từ đầu lên hai thật lên then now hít thì vào thò giật tay chạy sau nằm đùi phải ninh lên mắt lên mâm xuống one chân lên chỗ cô two từ từ mâm xuống three four five six then now hít thì vào thò giật tay phải xuống tay chạy lên ninh lên mắt lên cô lên twist here one two three four five six hai tay lên từ nào hít tay vào thò ra hai tay sau chân phải gấp nằm gọt chân slowly từ từ hai tay thẳng mầm xuống mò ngoài nục lên roll your shoulder back lift your chest up one two slowly từ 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 chơi cô lên cô four five six từ từ hai tay xuống nín thẳng từ nào hít thò cho chân sáu nín thẳng ha plank pose chân thẳng lưng thẳng nín thẳng mâm thẳng từ từ chợt xoang hai tay cấp chân thẳng cầm làm đố cặp chân ok nào hít tay vào trang gồm mang đầu lên nín lên mắt lên xoay quay nục lên họ ra quên gọt đầu xuống mầm lên hít ở bên thẳng chân quên hold it there one two three four five six then from it slowly từ từ gập trên then now hít thở ra hai tay lên chỗ cầm xuống nực xuống hít ở bên thẳng cô lên từ từ one two three four five six từ từ cầm xuống nực xuống chân thẳng gối lên để nó hít từ vào mầm lên cao slowly từ từ hai chân thẳng go lên one two three cô lên chơi cô lên mầm lên four five six ok từ từ gập trên mầm xuống em bé từ nào hít thở ra thả lỏng relax one two three